a beautiful product? Một sản phẩm thật là tuyệt vời đúng không các anh chị? We want to be loud enough that everybody in Michigan can hear. Và các anh chị, chúng tôi sẽ thỏa mãn được tất cả các nhu cầu của tất cả các anh chị có mặt ở đây. Is this a beautiful product? Có phải là một sản phẩm thật là tuyệt vời không ạ? So would you like to learn a little bit about our new product line? Thế thì các anh chị có muốn tìm hiểu sâu hơn về cái dòng sản phẩm mới này không? So there's two basic components to our new product. Và sản phẩm mới của chúng ta có hai thành phần chính. You can see here, this is the base serum. Và các anh chị nhìn thấy cái chai bên cạnh đó chính là tinh chất nền. This base serum contains the 100% phyto-infused water. Và trong cái tinh chất nền này chứa 100% nước giàu dưỡng chất thực vật các anh chị. And this product will contain the most Nutrilte sourced ingredients ever. Và trong cái chai này chứa nhiều thành phần từ Nutrilte, từ thực vật nhất so với từ trước đến nay. And do you know why? Và các anh chị có biết tại sao không ạ? Because those were the best botanicals for your skin concerns. Bởi vì tất cả những thành phần tốt nhất từ thực vật, của thực vật đều tốt nhất cho làn da của các anh chị đều có trong cái chai này. And they're beneficial to every layer of skin. Và có thể giải quyết được các vấn đề ở tất cả các tầng của làn da của chúng ta. And this base serum has increased penetration of key ingredients by 175%. Và cái tinh chất nền này sẽ nâng cái hiệu quả các tinh chất trên sâu lên 175%. Is that powerful? Các anh chị thấy có mạnh mẽ, có sức mạnh không ạ? So the second component are these amplifiers. Và cái phần thứ hai đó chính là các cái tinh chất chuyên sâu. We will go into those on the next slide. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong cái slide tiếp theo về các cái thành phần tinh chất chuyên sâu này. But in your goal to produce a personalized serum, you'll be able to select 1, 2, or 3 of these amplifiers. Và để có một cái giải pháp cá nhân hóa tối ưu nhất dành riêng cho làn da của các bạn, chúng ta có thể lựa chọn từ 1, 2 cho đến 3 tinh chất chuyên sâu để trộn với nhau. And the three amplifiers are based on the data that we collected. Và tại sao lại là số 3? Bởi vì nó dựa trên những cái số liệu mà chúng tôi đã nghiên cứu. While 97% of women had more than one skin concern, 97% phụ nữ có hơn một vấn đề về làn da. As you move from 3 into 4 and 5, Nếu mà khi mà chúng ta xét đến là có 3 đến 4 vấn đề về làn da ấy, the data collected seems to drop off. thì cái số liệu nó sẽ rớt xuống rất là nhỏ. Because when you ask a woman to understand her true skin concerns, it's typically between 1 and 3. Bởi vì là khi mà chúng tôi phỏng vấn những người phụ nữ, khi mà họ thực sự thấu hiểu vấn đề về làn da của họ thì họ chỉ thực sự thấu hiểu có 1 đến 2 vấn đề thôi. And therefore the packaging was designed for 3 amplifiers. Và đó chính là lý do tại sao mà cái gói giải pháp của chúng tôi chỉ thiết kế tối đa là 3 tinh chất chuyên sâu cùng một lúc trộn vào. So now previously I've been asked Và bởi vì trước đây tôi đã từng được hỏi câu hỏi very forcefully, hỏi rất là cố tình hỏi tôi câu này. why I can't add 4 amplifiers to the base serum. Tại sao mà tôi lại không thể cho được 4 cái tinh chất chuyên sâu trộn vào với cả tinh chất nền? And I told the person there's a very technical reason and a very simple reason. Và tôi trả lời rằng là nó có hai lý do. Một lý do là rất là mang tính gọi là căn bản, một lý do là rất là đơn giản. And I've already told you the technical reason. Và đó, lý do căn bản đấy chính là lý do về vấn đề kỹ thuật. It was based on the research and the data. Đó là bởi vì dựa trên những cái số liệu mà chúng tôi nghiên cứu ra. Unfortunately, this person would not accept that as an answer. Nhưng mà thật không may mắn là cái bạn này không chấp nhận câu trả lời của tôi. So I had to tell him the simple answer. Nên là tôi đành phải trả lời với cho bạn ấy cái lý do mà nó rất là đơn giản. If you try to put a 4th amplifier on the bottle, nếu mà anh chị cố gắng cho 4 cái tinh chất chuyên sâu vào trong một tinh chất nền á, and you try to discharge it into the bottle, khi mà chúng ta vặn để cho cái tinh chất đấy nó được rơi vào trong cái lọ tinh chất nền đó,
it would go all over your bathroom. thì nó sẽ bị bắn tung tóe ra trong cả cái phòng vệ sinh của các anh chị. Because the bottle's not designed to hold 4 amplifiers. Bởi vì cái chai tinh chất nền nó không được thiết kế để chứa đủ 4 cái tinh chất chuyên sâu nữa ạ. So at this point she turned to me. Và với cái điểm này thì anh chàng đó lại quay lại với tôi. She says, "Okay, I understand. Cô ấy nói rằng là được, tôi hiểu rồi. I hate cleaning my bathroom. Có nghĩa là nếu mà tôi trộn 4 cái tinh chất thì tôi sẽ phải dọn cái phòng vệ sinh của tôi. I won't do that." Tôi không muốn làm điều đó. I said, "Good." Tôi bảo đúng rồi, tốt lắm. But now you will always run into that one person. Và bây giờ chúng ta đều tập trung vào cái con người đó, đúng không ạ? Who is emphatic that they have to have 5 conditions addressed. Đó là khi mà chúng ta có 5 vấn đề cần phải đối mặt. And I may not think that they're actually addressing their most urgent skin concern. Mà thì tôi tin tưởng chắc chắn rằng cái người đấy họ chưa thấu hiểu thực sự những vấn đề mà họ gặp phải lớn nhất. But if they're very forceful, that's what they want to do. Nhưng mà đó là những điều mà họ đang muốn làm. I would tell you that it's okay to tell them to buy 2 base serums. Và tôi nói rằng là nếu mà để giải quyết vấn đề đó thì chúng ta sẽ mua 2 lọ tinh chất nền. Into 1 base serum, you could charge 3 amplifiers. Một lọ tinh chất nền chúng ta sẽ mix 3 cái tinh chất chuyên sâu. Into the second, you could charge the final 2. Và lọ tinh chất nền thứ 2 thì chúng ta sẽ mix với 2 tinh chất chuyên sâu còn lại. But I think this should be a rarity if they're really truly trying to address their primary skin concerns. Nhưng mà nếu mà với cách làm như vậy thì thực sự chưa thực sự giải quyết những vấn đề quan trọng của làn da mà mình đang mắc phải. The second thing that comes up. Và cái điều thứ hai mà nó xuất hiện. They say to me, "Dr. Jeff, you have to understand, I have the driest skin." Và họ nói với tôi rằng là ngài Jeff ơi, tôi có vấn đề về khô da. I need to use 2 amplifiers of the hydrating, two hydrating amplifiers. Bởi vì da tôi khô lắm nên là tôi muốn dùng 2 lọ tinh chất về tăng cường độ ẩm. You should not do this. Chúng ta không nên làm như vậy. The scientists at Artistry have 50 years experience in designing skincare products. Bởi vì các nhà khoa học của Artistry đã có 50 năm kinh nghiệm trong việc thiết kế ra những sản phẩm chăm sóc da. They've used their experience in testing to design and assure that each dosage is optimal for addressing your skin concerns. Và họ đã nghiên cứu từng cái loại tinh chất một để làm sao có thể đưa ra được cái giải pháp tối ưu nhất để giải quyết các vấn đề làn da của chúng ta. And so therefore, once you go beyond the optimal concentration, bởi vậy nếu mà chúng ta đang muốn quan tâm những cái vấn đề nhiều hơn khác nữa, at best there's no practical advantage. Thì chúng ta không nên là tự sáng tạo ra, không được sự hướng dẫn của các nhà khoa học. At worst, it can cause irritation to your skin. Và nếu mà chúng ta có làm thì nó sẽ rất dễ ảnh hưởng những cái vấn đề khác của làn da của chúng ta. And so therefore, when you are choosing up to 3 amplifiers, bởi vậy nên khi mà chúng ta lựa chọn tối đa là 3 tinh chất, you should always choose 3 different amplifiers. thì chúng ta sẽ lựa chọn 3 tinh chất khác nhau để hòa trộn. And if you do the math, nếu mà if you do the math calculations, nếu mà chúng ta tính toán ấy ạ, by selecting 1, 2, or 3 amplifiers, bằng việc là lựa chọn 1, 2 hay 3 tinh chất chuyên sâu, you are able to create 25 solution offerings of a personalized serum. Thì chúng ta sẽ có 25 giải pháp khác nhau từ 5 cái tinh chất chuyên sâu này cộng với một tinh chất nền. Is this personalization? Các anh chị có thấy cá nhân hóa không ạ? So let's take a closer look at the 5 amplifiers. Nên là bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu chuyên sâu vào các cái tinh chất chuyên sâu này. Again, this is tied with those 5 skin concerns that we saw globally. Và đây chính là 5 tinh chất để giải quyết 5 cái vấn đề về da mà chúng tôi đã nghiên cứu trên toàn cầu. For dehydrated skin, you would use the hydrating amplifier. Với những cái da bị mất nước thì chúng ta sẽ dùng tinh chất dưỡng ẩm.
For the dull skin, you would use the brightening amplifier. Đối với những cái vấn đề về da, về tối màu thì chúng ta sẽ dùng tinh chất trắng sáng. For concerns about fine lines and wrinkle, the wrinkle amplifier. Thì để chúng ta giải quyết những cái vấn đề về nếp nhăn thì chúng ta sẽ dùng tinh chất chống nhăn. For the sagging skin, you use the firming amplifier. Đối với những vấn đề về da chảy xệ thì chúng ta sẽ dùng tinh chất săn chắc. And for spots, you use the anti-spot Và amplifier. đối với những vấn đề về đốm nâu thì chúng ta sẽ sử dụng tinh chất chống đốm nâu. Is that logical? Các anh chị thấy có đầy đủ chưa ạ? Now, there's another two questions that I've often been approached on. Và có hai câu hỏi mà tôi thường gặp. So this seems so special. There's no way that I can introduce this into my regimen, is there? Và cái điều này nó quá là đặc biệt mà tôi chưa biết là nên giới thiệu như thế nào đối với những cái khách hàng của tôi. And I said, there absolutely can be introduced into your regimen. Là tôi nói rằng là chắc chắn là các anh chị có thể giới thiệu được nó. They said, but what if I'm also using other products? Nhưng mà họ hỏi là thế thì chúng ta dùng cái công nghệ gì trong cái sản phẩm này? I said, that's okay. Tôi nói là được. So, I will give you an example. Và bây giờ tôi cho các anh chị một cái ví dụ. Let's say you have a daily routine. Và bây giờ chúng ta sẽ có một cái lịch trình chăm sóc da hàng ngày. You would start your morning by first cleansing your face. Chúng ta bắt đầu buổi sáng bằng việc làm sạch da, đúng không ạ? You would then use a toner. Sau đó chúng ta sẽ dùng nước hoa hồng. Then next, for example, you would use the vitamin C and HA. Và sau đó chúng ta ví dụ như chúng ta sẽ dùng tinh chất vitamin C. You would then follow that with your personalized serum. Sau khi dùng tinh chất vitamin C xong, chúng ta sẽ dùng tinh chất cá nhân hóa. Next, an eye cream. Sau đó là kem mắt. Then you would use a moisturizer. Và chúng ta sẽ dùng kem dưỡng. And again, the moisturizer locks that in. Và để cho cái kem dưỡng đấy để nó khóa tất cả những cái tinh chất ở bên trong. And then finally, because sunlight, the UV sunlight causes so much damage, you should apply an SPF. Và bởi vì là bên ngoài ánh nắng mặt trời rất là nhiều nên là chúng ta sẽ dùng kem chống nắng. That fits in, correct? Đó chính là cái lịch trình chăm sóc da hàng ngày tiêu chuẩn, đúng không ạ? Now, in the evening, you use a similar regimen. Và khi mà chúng ta đưa ra cái phương án chăm sóc đơn giản. But of course, you wouldn't need an SPF at night. You would not need the SPF at night, the sunscreen at Đương night. nhiên là buổi tối thì chúng ta sẽ không cần dùng kem chống nắng. And of course, before you cleanse, you use a makeup remover. Và đương nhiên là vào buổi tối thì chúng ta phải tẩy trang. The other question I'm asked is, because this is so special, must I use special storage for these products? Và câu hỏi thứ hai mà tôi thường gặp đó là bởi vì sản phẩm này nó quá là đặc biệt thì tôi có phải bảo lưu nó bảo lưu nó một cách đặc biệt không? The answer is no. Cái câu trả lời là không. You do not need to store either the unmixed or the mixed products in a refrigerator. Chúng ta không cần cất giữ cái sản phẩm trước khi hòa trộn và sau khi hòa trộn vào trong tủ lạnh. The Artistry scientists have put a lot of energy into making sure they create stable formulas that can be stored at room temperature. Và bởi vì các nhà khoa học của Artistry cũng như các kỹ sư đã nghiên cứu để cho cái sản phẩm này nó có thể được duy trì và chắc chắn ổn định trong cái môi trường bình thường. That's easy, isn't it? Có phải đơn giản để sử dụng không ạ? And this collection is the first product that allows you to mix and match based on your concern. Và đây là cái dòng sản phẩm đầu tiên giúp cho chúng ta có thể tự hòa trộn theo đúng nhu cầu của mình. This is the first product in Vietnam that does this. Có phải là cái sản phẩm này là sản phẩm đầu tiên xuất hiện trên thị trường Việt Nam có cái tính năng này không ạ? I just want to make sure. Tôi chỉ muốn là chắc chắn rằng Has anybody seen this in the stores outside of Artistry? các anh chị có ai đã từng nhìn thấy cái sản phẩm này ở các hãng khác bán ở bên ngoài thị trường chưa ạ?
The reason for that Lý do là bởi vì is because it's exclusive to Artistry. đây chính là sản phẩm độc quyền của Artistry. This is our power-infused technology. Và đây là một cái công nghệ rất là cao cấp của chúng ta. It is the first and only in the beauty industry. Và đây là dòng sản phẩm đầu tiên và duy nhất trong ngành làm đẹp xuất hiện trên thị trường. There's something very, very special about these chambers. Và có một điều rất là đặc biệt ở trong cái sản phẩm này. Not only do they contain your key ingredients to address your skin concern, Trong sản phẩm này không chỉ chứa những cái thành phần đặc biệt để có thể giải quyết những cái vấn đề làn da, but they are also pressurized under nitrogen. và nhưng mà nó còn có được cái This serves two valuable purposes. và có hai cái mục đích. The first is that it keeps these key ingredients at the highest quality and potency. It protects it from the environment. Đầu tiên đó là giữ cho cái dòng sản các cái thành phần chính ở trong sản phẩm được có ở cái mức độ cái hiệu quả cao nhất cũng như là bảo quản tốt nhất. The second is it also aids in the charging and removal of all the product from the amplifier into the base serum. Và hơn nữa là có một cái điều đặc biệt đó là làm thế nào để chuyển được những cái tinh chất chuyên sâu từ cái lọ tinh chất chuyên sâu xuống vào cái tinh chất nền. And you know it's pressurized because it makes a sound. Và khi nào mà nó thực sự được trộn đó là nó tạo ra một cái âm thanh cách một cái khi mà chúng ta xoay. Nice job on that. Thank you. And so the amplifiers are designed specifically to work with the base serum model. Và đấy chính là lý do tại sao mà những cái lọ tinh chất chuyên sâu được thiết kế đặc biệt để có thể phối hợp phù hợp với cái lọ tinh chất nền. And furthermore, I think this is where the scientists outdid themselves. Và một điều quan trọng hơn nữa mà đây chính là điều mà những nhà khoa học rất là mong chờ. They've been able to create a serum that has 60% higher concentration of the key performance ingredients above any other Artistry serum. Và trong cái tinh chất này, cái thành phần chức năng chính thì nhiều hơn 60% so với tất cả các loại tinh chất khác có được của Artistry từ trước đến nay. This results in higher efficacy and faster results. Và cái kết quả này có được bởi vì cái hiệu quả cao hơn và thẩm thấu nhanh hơn. And so all of our products are tested in clinical studies to prove they are do what they do. Và tất cả những dòng sản phẩm này đều được thí nghiệm lâm sàng để chứng minh được những cái hiệu quả mà nó mang lại. So are you ready to take a look at each of these amplifiers individually? Và chúng ta đã sẵn sàng để bước vào tìm hiểu từng cái thành phần tinh chất chuyên sâu ngày hôm nay được không? So there's one additional item I want to add. Và một điều nữa mà tôi muốn thêm vào. The scientists took a dual approach in those key ingredients that address your skin concern. Các nhà khoa học đã có hai cái tiếp cận kép vào các cái thành phần chính trong cái tinh chất này. They identified newest technology to address that concern. Họ nghiên cứu những cái công nghệ mới nhất để có thể giải quyết những cái vấn đề mà về làn da. And they've also selected some of the special technologies that were in the previous serums. Và họ cũng sử dụng tất cả những cái công nghệ đặc biệt mà đã có trong các cái tinh chất trước đây đang dùng. And therefore, if a consumer has dehydrated skin, that tight, dry feeling skin, bởi vậy mà trong cái tinh chất để giúp cho dưỡng ẩm á, they would utilize the hydration amplifier. và họ đã sử dụng cái công nghệ hydrobiotic. The newest technology in this amplifier is a hydroprobiotic technology. Đây là công nghệ mới nhất được sử dụng trong cái lọ tinh chất này, đó là tinh chất dưỡng ẩm cân bằng hệ vi sinh vật trên làn da. This strengthens the skin moisture barrier. Và để làm củng cố tăng cái tính độ ẩm của làn da, bảo vệ độ ẩm của làn da. And from the Hydra V line,
Và trong cái dòng sản phẩm Hydra V, they also selected the Norwegian fjord water for the deep moisture supply to the skin. thì chúng ta cũng đã từng dùng cái nước khoáng ở vùng vịnh hẹp Na Uy để đưa vào để tăng cường độ ẩm cho làn da. Now, some of the newest research on skin has identified an invisible layer that actually lives outside our body on the top of the skin. Một trong những nghiên cứu mới nhất về làn da đó là có một lớp hệ sinh vật đã sống ở trên làn da của chúng ta mà chúng ta không nhìn thấy. This is called the microbiome. Đây chính là một cái hệ sinh vật vi khuẩn có trên làn da của chúng ta. Has anyone here heard of the microbiome? Có ai đã từng nghe về hệ vi sinh vật không ạ? Okay, there are some. Có một số người đúng không ạ? The microbiome is actually microbes that have always lived on the surface of human skin. Cái hệ vi sinh vật này chúng sống ở trên bề mặt trên cùng của làn da mà chúng ta không nhìn thấy. And it's represented in these pictures of skin as green axes. Và ở trên cái biểu đồ này các anh chị sẽ nhìn thấy là những cái màu xanh đấy đại diện cho những cái vi khuẩn có lợi. And they play a very important role in skin health. Và nó đóng góp trong một cái vai trò rất quan trọng trong việc sức khỏe của làn da. But sometimes this microbiome is attacked. Nhưng mà đôi khi có những cái vi sinh vật nó lại là vi sinh vật có hại. It could be from things that are bad microbes. Đó chính là những cái vi sinh vật có hại mà chúng ta nhìn thấy ở trên màn hình. Pollution. Nó làm cho làn da của chúng ta bị hủy hoại. Or chemicals as represented by the red stars. Hay là những cái hóa chất mà nó xâm nhập vào làn da làm cho làn da của chúng ta bị ửng đỏ. When that happens, there's a breakdown of that moisture barrier on the skin. Và cái điều này xảy ra khi mà cái lớp màng ẩm ở trên làn da bị phá hủy. And that can allow water to evaporate from inside your body to the outside. Và khi mà cái lớp màng quá ẩm đấy bị phá vỡ thì độ ẩm ở trong làn da sẽ bị bay hơi ra bên ngoài. And thus it can give you that dry feeling. Đó là lý do tại sao khiến cho làn da của chúng ta thấy bị khô. However, our new hydroprobiotic technology reactivates the defense mechanism of the skin. Tuy nhiên thì cái công nghệ hydroprobiotic của chúng ta đã cải thiện cái vấn đề này, tăng cường độ ẩm cho làn da của chúng ta. It helps repair that moisture barrier. Và cái công nghệ này giúp chúng ta bảo vệ cái lớp ẩm ở bên ngoài. It helps promote those good microbes. Và để cái công nghệ này kích hoạt giúp cho các cái con khuẩn có lợi được phát triển và sinh sôi. All at the expense of those irritants and bad microbes. Và để tiêu diệt những cái con vi khuẩn có hại trên làn da. By doing this, the body repairs itself and it holds that water in. Và bởi với cái công nghệ này, làn da của chúng ta sẽ được bảo vệ cái lớp màng bảo vệ đó và độ ẩm được khóa giữ ẩm ở bên trong. And the Norwegian fjord water provides instant hydration to the skin. Và cùng với đó là cái nước khoáng ở vùng vịnh hẹp Na Uy giúp chúng ta tăng cường độ ẩm ở bên trong làn da. Would you like to see the clinical results? Các anh chị có muốn biết cái kết quả lâm sàng là như thế nào không ạ? When using this amplifier, there was an increase of 230% immediate hydration to the skin. Và khi mà chúng ta sử dụng cái tinh chất dưỡng ẩm này ấy, thì sẽ tăng độ ẩm của làn da lên đến 233 lần phần trăm. Using the standard industry determination of hydration, skin before use will have hydration units of about 10. Ví dụ như khi mà trước khi chúng ta sử dụng cái tinh chất này thì độ ẩm của chúng ta đang ở 10. However, after use, the skin is now increased to readings over 35. Nhưng mà ngay sau khi sử dụng cái tinh chất của chúng ta dưỡng ẩm thì độ ẩm của làn da lên đến hơn 35. This helps plump the skin, it helps seal in the water. Và chính cái tinh chất này giúp chúng ta khóa cái màng khóa ẩm của làn da và giữ cho nước ở bên trong còn lại ở bên trong làn da. And again, our technology repairs that moisture barrier. Và chính cái công nghệ mới này chúng ta đã cung cấp cái màng khóa ẩm. And maybe equally as impressive. Và
and maybe equally as important. Sorry. Okay. That's okay. The other added benefit in this clinical study was that 100% of the participant in the study had softer, smoother skin. Và một trong những cái nghiên cứu, cái kết quả rất là tuyệt vời nữa đó là 100% những người phụ nữ tham gia vào cái trải nghiệm lâm sàng thì có cái làn da mềm và mịn hơn. Do you want softer, smoother skin? Các anh chị có muốn làn da mềm và mịn hơn không ạ? Do you want softer, smoother skin? Các anh chị có muốn làn da mềm và mịn hơn không ạ? This could be the amplifier for you. Đây chính là loại tinh chất dành cho các anh chị ạ. Now, a second concern that we discussed was that dull, lackluster skin. Và vấn đề thứ hai mà chúng ta quan tâm đó chính là vấn đề không đều màu của làn da. To address this, you would utilize our brightening amplifier. Và để mà giải quyết vấn đề này thì chúng ta có tinh chất chuyên sâu trắng sáng. The new technology in this amplifier is the radiance renewal technology. Và công nghệ mới được sử dụng trong cái tinh chất này đó là công nghệ Radiant Renewal, which helps normalize skin turnovers of cycle. Và cái công nghệ này giúp cho chúng ta tăng cường cái quá trình tế bào và kiểm soát các cái yếu tố khiến da trông tối màu. In addition, we have included the star lily extract from the Ideal Radiant Serum. Và chúng ta cũng thêm vào đó chính là cái chất mà đã sử dụng trong bộ Ideal Radiant. And this has proven to be a valuable botanical that improves skin radiance. Và đó chính là cái chiết xuất từ hoa sứ lily để cải thiện cái độ trắng sáng của làn da. So again, let's look at your skin. Và bây giờ chúng ta cùng nhìn vào làn da của chúng ta. The skin cells are produced in the middle layer of skin. Và cái tế bào của da thì được sản sinh từ cái tầng giữa của làn da. And as the cells are produced, they move up to the top and push off the dead skin. Và khi mà nó thay mới thì nó sẽ di chuyển những cái tế bào cũ lên phía trên và bong ra phía ngoài. However, if the skin becomes damaged, nhưng mà khi mà làn da của chúng ta bị tổn thương, or as a natural phase of skin aging, hoặc là khi mà chúng ta có tuổi, this cell turnover rate begins to slow down. Thì cái quá trình thay mới của tế bào da này nó sẽ trở nên chậm rãi hơn ạ. And the reason that it slows down, or the result of it slowing down, it creates an accumulation of dead skin cells on the top of the skin. Và cái quá trình mà thay mới làn tế bào da diễn ra chậm hơn sẽ khiến cho rất nhiều tế bào chết nằm trên bề mặt da. And these accumulation of dead skins do not reflect light very well. Và khi mà cái tế bào da chết này nó không được dễ dàng bong ra khỏi cái làn da của mình. And therefore it has a dull appearance. Và khiến cho làn da của chúng ta bị xỉn màu. So by utilizing our new radiance renewal technology along with star lily, và bằng cái công nghệ chức năng mới Radiant Renewal cùng với hoa sứ lily, we are able to readjust that cell turnover process to a more normal pace. Thì chúng ta đã có thể điều chỉnh được cái tốc độ thay mới làn da của tế bào đến với cái tốc độ bình thường. And this helps remove the dead skin cells from the surface. Và nó thúc đẩy cái quá trình bong của cái da chết ra khỏi bề mặt da. Allows the skin to reflect brightly. Và khiến cho làn da của chúng ta trở nên trắng sáng hơn. And gives you a more even complex. Và để chúng ta trở nên rạng rỡ hơn. Would you like to see the clinical data for this one? Các anh chị có muốn xem cái kết quả lâm sàng của cái tinh chất này không ạ? If you look at these images of before and after, và các anh chị hãy nhìn vào bức ảnh từ trước và sau khi sử dụng 12 tuần. As rapidly as within 12 weeks, you can see this subject had improvement in the brightness of the skin as well as the more consistent even tone. Và các anh chị nhìn thấy kết quả sau 12 tuần thì làn da của chúng ta trở nên trắng sáng và đều màu hơn. The skin is more radiant. Và da trở nên sáng hơn, rạng rỡ hơn. And in fact, there is an increase in the resurfacing of the skin to give that bright, radiant appearance. Và khiến cho cái làn da của chúng ta nhìn trắng sáng và rạng rỡ hơn rất là nhiều.
Did you see this number? Các anh chị có nhìn thấy số liệu này không ạ? 100% of the women in the study saw improvement of their complexion and their brightness. 100% người phụ nữ tham gia trải nghiệm thì cho thấy sự cải thiện của da sáng và đều màu hơn. Do you know someone that wants brighter skin? Các anh chị có biết những người nào mà đang cần phải da sáng hơn không ạ? You should tell them about this amplifier. Các anh chị hãy khuyên họ mua cái loại tính chất này được không ạ? Would you like to learn about wrinkles? Các anh chị có muốn tìm hiểu về nếp nhăn không ạ? So for those with fine lines and wrinkles, Để mà cải thiện cái vấn đề về nếp nhăn the anti-wrinkle amplifier is for them. thì chúng ta có cái tinh chất chống nhăn cho họ. The newer technology in this amplifier is the line diminishing technology. Công nghệ mới được sử dụng trong tinh chất này đó là công nghệ line diminishing, có nghĩa là làm mờ nếp nhăn. Which is the newest technology for anti-aging and anti-wrinkle. Và đây là công nghệ mới để chống lão hóa và chống nếp nhăn. In addition, we have used LifeCert from our Youth Extend product line. Và cùng lúc đó thì chúng ta sử dụng chiết xuất từ LifeCert trong cái dòng sản phẩm Youth Extend. And this ingredient has a well-precedented history of helping strengthen the skin and increase its vitality. Và cái chiết xuất LifeCert này thì đã trong lịch sử ngành làm đẹp đã có tác dụng rất lớn trong việc nâng đỡ và làm săn chắc làn da. Now, earlier in the presentation, I told you we talk a little bit more about how wrinkles are formed. Và ở trong cái phần trước thì tôi đã chia sẻ với các anh chị sơ qua về khi cái nếp nhăn hình thành như thế nào. But let's think about a more simplistic example first. Và chúng ta hãy nghĩ về một cái ví dụ đơn giản nhất. Consider this building. Chúng ta nghĩ xem cái tòa nhà này. When they decided to build this building, they dug deep into the earth to create a solid foundation. Khi mà họ quyết định xây cái tòa nhà này, họ sẽ phải đào móng đúng không ạ? Và xây cái móng thật là vững. And with that solid foundation, they erected the building, and it stands tight. It stands tall and straight. Và khi mà chúng ta đã xây xong móng vững thì cái tòa nhà này nó được xây dựng lên tầng cao và sẽ rất vững chãi. But if for any reason that foundation becomes compromised, Nhưng mà nếu mà vì một lý do nào đó mà cái móng này nó có vấn đề trục trặc, bị lung, the building will start to shift bắt đầu or sag. cái tòa nhà này nó bắt đầu bị rung lắc và nó sập. Well, this is very similar to your skin. Thì cái điều này cũng giống như làn da của chúng ta. At the deepest layers of skin, this is the foundation of the upper layers of skin. Và cái tầng dưới cùng của làn da đó chính là cái nền móng của cái bề mặt làn da. As there is an accumulation of damage, this foundation now begins to drop. Và khi mà nó có một cái sự tổn thương nào đó sẽ khiến cho cái tầng nền móng này nó bị đổ vỡ, đứt gãy. And along with it, the upper layer of skin drops in with it. Và nó khiến cho cái lớp bề mặt của làn da cũng bị sập xuống như vậy. This on your skin appears as a fine line and a wrinkle. Và cái hiện tượng này khiến cho làn da của chúng ta xuất hiện nếp nhăn. To address this, we utilize our new line diminishing technology with LifeCert to help create those building blocks that readjust and repair that foundation. Và để cải thiện cái vấn đề này thì chúng ta dùng công nghệ làm mờ nếp nhăn cộng với cái thành phần LifeCert để giúp cho cái nền móng của làn da của chúng ta được vững chắc và nâng đỡ làn da của chúng ta để làm cho nếp nhăn biến mất. And in our clinical study, we found that there was a reduction and smoothing out of these fine lines and wrinkles. Và trong cái nghiên cứu thì chúng ta thấy là hiệu quả với cả các cái nếp nhăn sâu khi mà chúng ta dùng cái tinh chất này. If you look closely at this subject, underneath her eyes, Nếu mà chúng ta nhìn gần với cả cái bức ảnh này hơn nữa ấy, in addition around her mouth, thì chúng ta sẽ nhìn thấy những nếp nhăn ở quanh mắt và quanh miệng. you can see that within 8 weeks, these lines are almost not even visible any longer. Và sau 8 tuần trải nghiệm thì cái nếp nhăn ở dưới cái vùng mắt này đã biến mất. And in the study, 81% of the women that participated saw improvements in their fine lines and wrinkles. Và kết quả cho thấy rằng là 81% phụ nữ nhận thấy là da được cải thiện, giảm mờ được các cái nếp nhăn. This created a more rejuvenated, fresh, younger looking skin. Khiến cho làn da của chúng ta trông khỏe mạnh, trẻ trung và tươi mới hơn. And these results in 8 weeks are at the deepest, most difficult area to address skin.
Và các anh chị có thấy không, là chỉ sau 8 tuần mà chúng ta đã có thể cải thiện được cái vấn đề mà ở dưới tầng sâu của làn da. Now, related to the wrinkle was the sagging of skin. Và cái một trong những cái vấn đề liên quan đến phần nếp nhăn đó chính là chảy xệ. Everyone know that sagging is kind of looks droopy. Các anh chị có quen ai mà có cái khuôn mặt mà chảy xệ xuống như vậy không ạ? Yes. Not very attractive. Và nhìn không còn hấp dẫn nữa, đúng không ạ? But it is a natural part of the aging process. Và đó chính là cái quá trình tự nhiên của cái do tuổi tác tăng lên. Unfortunately. Điều này thật sự không may mắn, đúng không ạ? But we have new technology to help address that. Nhưng mà chúng tôi có công nghệ mới để có thể giải quyết được vấn đề này. We have our skin tightening technology, which helps strengthen the skin's network at that deep layer of skin. Chúng tôi có công nghệ skin tightening để làm săn chắc và củng cố cấu trúc da. In addition, we have utilized the red caviar from our Youth Extend Ultra. Và chúng tôi cũng sử dụng cái dưỡng chất thực vật red caviar trong cái dòng Youth Extend. And this also helps to correct that skin concern. Và cái dưỡng chất này cũng giúp để chúng ta cải thiện cái da săn chắc hơn. Would you like to take a look at some images of skin to understand how this is happening? Các anh chị có muốn biết nghiên cứu sâu hơn về cấu trúc da để xem nó làm thế nào để giải quyết được vấn đề đấy không ạ? So here's where your skin differs from my example of this building. Và bây giờ tôi sẽ lấy một cái ví dụ khác về cái tòa nhà. This building has walls and floors that do not really flex. Cái tòa nhà này nó có tường hay là sàn nhà nó không được thẳng lắm. They're very, very stiff, and it helps with the support. Và cái tòa nhà và cái tường này nó rất là chắc chắn để nó có thể hỗ trợ để giữ cái tòa nhà này. However, our skin needs to flex. Nhưng mà cái làn da của chúng ta thì nó cần sự đàn hồi, đúng không ạ? So that we can talk. Để chúng ta có thể nói được này. We can smile when we look at our children. Chúng ta có thể cười khi chúng ta nhìn ngắm con của mình này. And when we can scowl at them when they do something bad. Và chúng ta có thể quát nạt vào nó khi mà nó làm điều gì sai trái này. We ultimately want our skin to flex back to the way it was. Và khi mà chúng ta cử động làn da thì làn da nó phải quay trở về với cái vị trí của nó sau khi chúng ta kết thúc cái hành động đó. And what allows that skin to flex back is these elastins, deep layers of the skin. Và cái thành phần để giúp cho làn da của chúng ta có thể đàn hồi được đó chính là elastin, nằm ở tầng dưới của làn da. You can imagine these are like bundles of rubber bands. Và chúng ta hãy hình dung các cái sợi elastin này nó giống như các cái sợi dây chun nhé. Rubber bands that can extend and then retract when needed to put the skin in its original position. Các cái sợi dây chun có thể kéo giãn ra và có thể keo vào khiến cho làn da của chúng ta có thể cử động được. However, as you age, these bundles begin to unravel. Nhưng mà khi mà chúng ta càng ngày càng có tuổi thì cái sợi dây chun này hay là cái elastin này nó ngày càng nhão ra. And it becomes like an old rubber band that just is kind of just limp. Và giống như cái sợi dây chun mà chúng ta kéo lâu ngày thì nó cũng nhão ra ấy nó sẽ không co về nữa. It can't really stretch and it can't retract. Nó không thể kéo giãn dài ra và nó cũng không thể nào co về được như cũ. And so our new skin tightening technology helps to rebundle, create the building blocks that help rebundle these rubber bands. Và cái công nghệ mới này của chúng ta sẽ giúp cho các cái sợi elastin này nó săn chắc trở lại. This increases the elasticity of the skin Để tăng cái tính đàn hồi của làn da của chúng ta. and helps provide a more youthful looking skin. Và để làm cho da của chúng ta trở nên săn chắc hơn. We received some pretty impressive results with this product. Và chúng ta sẽ cùng nhìn những cái kết quả về lâm sàng của cái dòng của cái tinh chất này. And in these images, you can actually see these impressive results. Và chúng ta sẽ nhìn thấy cái kết quả rất là ấn tượng này. If you look at this subject, she clearly has sagging skin on the lower cheek near the mouth. Với cái người phụ nữ này thì làn da của họ đang có sự chảy xệ ở vùng khóe miệng. But in only 8 weeks, you can see a significant improvement in Nhưng mà that skin. chỉ sau 6 tuần thì đã nhìn thấy sự cải thiện rất là đáng kể trên cái khuôn mặt của cô ấy. She has a more sculpted, more toned appearance. Cô ấy có một cái làn da trông sáng hơn.
In fact, 92% of the women in the study had improvement of their skin elasticity. Và 92% những người phụ nữ tham gia vào trải nghiệm thì đều có được sự săn chắc hơn. And 80% of women had experienced firmer skin. Và 80% những người phụ nữ trải nghiệm thì cảm thấy da của mình thực sự săn chắc. Is this good? Các anh chị thấy có tuyệt vời không ạ? And again, this is addressing a skin concern at its the deepest layer of the skin. Và tôi muốn nhấn mạnh lại một lần nữa, đây là cái tinh chất giúp chúng ta cải thiện các cái vấn đề về làn da ở tầng sâu của làn da. Now we have one amplifier left. Và chúng ta còn lại một tinh chất nữa đúng không ạ? Đó là tinh chất. Which one is it? Tinh chất gì ạ? Cái gì ạ? Spot. Anti-spot. Chống đốm nâu đúng không ạ? Who hates spots? Ai ghét đốm nâu ạ? Who really hates spots? Ai thực sự ghét ạ? Two hands. Hai tay giơ lên ạ. See? I even see the men raising their hands. Tôi có nhìn thấy cả cái anh nam giới giơ tay nữa. Women, we're going to convert these men. Các chị nhất định chúng ta phải chuyển đổi những anh nam giới này. We don't want them looking old. Nếu mà các anh không cải thiện vấn đề này, các anh sẽ trông rất già. So for dark spots, we're going to use the anti-spot amplifier as you have identified. Và với cái vấn đề về đốm nâu thì chúng ta sẽ sử dụng tinh chất để trị đốm nâu. This new technology that we utilize, or this amplifier contains the new technology, the spot targeting vitamin C technology. Và với cái tinh chất này chúng tôi sử dụng công nghệ mới, đó là công nghệ Spot Targeting Vitamin C, đó là hướng vitamin C đúng đích để điều chỉnh để giảm cái độ đốm nâu. This improves dark spots. Và với công nghệ này sẽ để cải thiện cái sạm nám, các cái đốm nâu trên làn da của chúng ta. And how many people remember ideal radiance? Và có ai trong số các anh chị nhớ về dòng Ideal Radio á? Do you remember the white chia? Các anh chị có nhớ cái hạt chia trắng trong cái thành phần của Ideal Radio không ạ? Well, we brought it into this product too. Và chúng tôi cũng đưa cái thành phần thực vật này vào trong cái tinh chất này. And it helps with the improvement of the clarity of skin and the radiance. Và cái thành phần này giúp cải thiện độ tươi sáng của làn da. So would you like to learn about how spots form? Và các anh chị muốn biết là cái đốm nâu được hình thành như thế nào không? Well, let's take a look at skin. Và chúng ta hãy nhìn vào cấu trúc của làn da. So, can you see this gray colored octopus? Các anh chị có nhìn thấy cái con bạch tuộc màu nâu ở trên màn hình không ạ? It kind of does look like an octopus, doesn't it? Nó giống hệt như con bạch tuộc đúng không ạ? It's actually called a melanocyte. Thực ra là đây gọi là tế bào melanocyte. And the role of this octopus is to create melanin. Và cái chức năng của cái con bạch tuộc này để nó tạo ra các cái melanin. And melanin plays two very important roles for your skin. That's okay. And melanin plays two very important roles for your skin. Và melanin thì đóng hai vai trò đối với làn da của chúng ta. First of all, melanin is very dark and it can protect your skin from UV light. Đầu tiên thì melanin sẽ giúp chúng ta bảo vệ làn da chống khỏi tia UV. And that's important. Và điều này rất là quan trọng. It also provides every person in here with their unique own skin tone. Và melanin thì sẽ xác định cái tông da của mỗi chúng ta. It's the coloring of our skin. Và điều này đấy là những cái tác dụng của melanin đối với làn da. However, when the skin becomes exposed to too much UV, nhưng mà tuy nhiên khi mà làn da bị tiếp xúc với quá nhiều tia UV, or is irritated by pollution or chemicals, hay là bị tác động bởi ô nhiễm hay là hóa chất lên làn da quá nhiều, this octopus can overreact. Cái con bạch tuộc này nó sẽ phản ứng quá nhiều. And what it will do is overproduce this dark colored melanin. Và nó phải làm gì đó là nó sản sinh quá nhiều các cái melanin.
And when it does that, there's an accumulation of this dark material. Và khi mà nó sản sinh quá nhiều dư thừa thì nó sẽ tích lũy cái đốm nâu này. Which, from the appearance on the top of your skin, is a dark spot. Và nó xuất hiện lên bề mặt làn da, tạo ra những cái đốm nâu trên bề mặt làn da của chúng ta. Does that make sense? Cái phân tích này của tôi có làm cho các anh chị hiểu không ạ? So what we want to do is use our spot targeting vitamin C technology as well as the chia to help reduce this overproduction of melanin. Và chúng tôi sử dụng cái công nghệ spot targeting vitamin C cộng với hạt chia trắng để hạn chế ngăn chặn cái việc sản sinh quá nhiều melanin. Once preventing this overproduction, the skin can return to its the normal skin color that it has. Và khi mà làn da không bị chịu ảnh hưởng của việc sản sinh quá nhiều melanin thì cái tông da của mình sẽ trở về bình thường. And therefore the spot becomes less apparent and you have a more even skin tone. Và từ đó các cái đốm nâu nó sẽ biến mất và mờ dần và biến mất. You want it? Do you want to know why I left this amplifier for last? Các anh chị có muốn biết tại sao mà tôi để nói cái tinh chất này cuối cùng không ạ? Well, whenever you're meeting with someone, you're going to save the best for last, right? Khi mà chúng ta gặp bất kỳ ai thì chúng ta thường nói là chúng ta dành những điều tuyệt vời nhất trong lần cuối cùng, đúng không ạ? Vào lúc cuối, đúng không ạ? So do you want to see the best? Nên là các anh chị có muốn biết điều tuyệt vời nhất không ạ? Do you want to be wowed? Các anh chị có muốn wow không ạ? There you go. Và đây là chúng ta thấy ạ. You can see after only 4 weeks, there's a tremendous reduction in the size and the color of the spot. Các anh chị có thể nhìn thấy đây là kết quả chỉ sau 4 tuần thì đã cải thiện rất là rõ rệt cả về kích thước lẫn màu sắc của cái đốm nâu này. There is even skin tone that is being improved. Thậm chí cả cái tông da cũng được cải thiện nữa. And 100% of the women saw a reduction in their spots. Và gần như 100% phụ nữ trải nghiệm thấy được sự hiệu quả, được cải thiện về cái đốm nâu của họ. Is this exciting? Cái điều này có tuyệt vời không ạ? Có hưng phấn không ạ? Was this worth saving to the end? Có phải là cái này là điều tuyệt vời nhất dành cho lúc cuối không ạ? These women were really happy. Và cái cô gái này rất là hạnh phúc các anh chị. So, true story. Và có 2 câu chuyện. In light of the fact that my skin research team is responsible for running these clinicals, Và thực chất là một bộ phận trong nhóm của tôi phải chịu trách nhiệm về cái kết quả lâm sàng. we have hundreds of women that come through our labs. Và có rất nhiều những người phụ nữ đến với cái phòng thí nghiệm của chúng tôi. They're testing different products because they have different concerns. Và họ đến để trải nghiệm những cái sản phẩm khác nhau bởi vì họ có những cái mong muốn khác nhau, cái vấn đề khác nhau. And often these will be 12-week studies. Và mỗi một cái nghiên cứu là khoảng 12 tuần. And they'll come in the beginning, at 4 weeks, at 8 weeks, and at 12 weeks. Và họ sẽ đến vào tuần đầu tiên, tuần thứ 4, tuần thứ 8 và tuần thứ 12. And they constantly ask, is it getting better? Và họ liên tục hỏi chúng tôi là nó có cải thiện không? It doesn't matter if it's wrinkles or spots or brightness. Không cần biết là về vấn đề gì, nếp nhăn, nếp đốm nâu hay là độ ẩm, tất cả họ đều hỏi là có cải thiện không. And I said, I don't know. What do you think? Và tôi bảo thì tôi không biết, thì các bạn cảm thấy sao? They said, yes, it is. Và họ nói là tôi có thấy cải thiện. Show me the pictures. Và tôi bảo là cho tôi xem ảnh. But I said, we have to complete the study. Nhưng mà vì là chúng tôi vẫn chưa hoàn thiện xong cái nghiên cứu, đúng không ạ? This woman would not leave our lab after the 12th week. Và cái người phụ nữ này sẽ không rời khỏi cái phòng thí nghiệm của chúng tôi sau 12 tuần. She kept pacing, going, I'm not leaving. I want to see the pictures before and after. Và cô ấy cứ liên tục hỏi chúng tôi rằng là tôi sẽ không rời khỏi. Tôi nhất định sẽ đến liên tục để tôi hỏi xem là bức ảnh của tôi trước và sau như thế nào.
I said I can't show you. It's a clinical study. Tôi bảo với cô ấy là tôi không thể cho cô xem được bởi vì đây là nghiên cứu lâm sàng. After an hour, Sau 1 giờ, a long hour, 1 giờ rất là dài các anh chị. I said, okay, I'm not going to show you. Tôi bảo được rồi nhưng mà tôi không định cho cô xem đâu. But I will tell you there are 2 pictures on this table. Nhưng mà tôi sẽ nói với cô biết là có 2 bức ảnh ở trên bàn. She says, are those mine? Cô ấy hỏi đây không phải là của tôi. She said, I knew it. Cô bảo là tôi biết đây là của tôi. It works. Ôi, nó đã có hiệu quả rồi. She's running around the lab. Và cô ấy chạy tung tăng xung quanh cái phòng thí nghiệm của chúng tôi. I says, we have $1 million equipment in here. You can't run around. I know it's working. I knew it was working. Tôi nói rằng là ở trong này chúng tôi rất nhiều các cái vận dụng rất là bế vỡ, đừng có chạy nhưng mà cô vẫn tiếp tục chạy và nói tôi biết là nó đã hiệu quả. Never again. Không bao giờ để xảy ra điều này nữa. Never going to show the before and after. Không bao giờ được cho họ xem bức ảnh trước và sau các anh chị. I'm going to make them become an ABL and come to a rally. Và tôi chắc chắn là sẽ biến họ trở thành nhà phân phối của Amway và đi dự các buổi rally của Amway. And so I just want to recap very quickly the newest technology we have. Và tôi muốn nhắc lại rất là nhanh về các cái công nghệ mới mà chúng ta sử dụng trong cái sản phẩm mới này. For our hydrating amplifier, we have the hydroprobiotic technology. Với tinh chất dưỡng ẩm thì chúng ta có công nghệ hydroprobiotic. It helps repair that moisture barrier of the skin and creates a healthy microbiome. Và cái công nghệ này giúp chúng ta có một cái màng khóa ẩm và giúp cho cái hệ vi sinh vật của chúng ta trên làn da được khỏe mạnh. Our brightening amplifier has our radiance renewal technology. Với tinh chất trắng sáng thì chúng ta sử dụng công nghệ Radiant Renewal. You remember the cell turnover that went Các anh chị có nhớ về cái tốc độ thay mới của tế bào da nó sẽ trở nên chậm rãi hơn theo tuổi tác không ạ? It brings back that more normal cell turnover rate to give you that radiant appearance. Và cái công nghệ Radiant Renewal này sẽ đưa cái tốc độ thay mới của tế bào da về tốc độ bình thường để cho làn da của chúng ta trắng sáng hơn. And our anti-wrinkle amplifier uses the line diminishing technology. Và với cái tinh chất là mờ nếp nhăn thì chúng ta sử dụng công nghệ line diminishing. Remember, that's working with the building blocks at the deepest layer of skin to help repair that foundation of your skin. Các anh chị có nhớ là cái phần nền móng của làn da sẽ làm việc tốt hơn để nâng đỡ toàn bộ làn da của chúng ta không ạ? And for sagging skin, we have our firming amplifier. Và đối với cái làn da chảy xệ thì chúng ta có công nghệ làm săn chắc da. That utilizes our skin tightening technology. Với cái công nghệ skin tightening này, Do you remember the example being like these rubber bands that didn't flex? các anh chị còn nhớ cái ví dụ tôi lấy về cái sợi dây chun không ạ? Mà nó không còn sức đàn hồi không ạ? Right, it provides those building blocks to help repair that and rebundle it. Và cái công nghệ skin tightening này là giúp xoắn chặt lại các cái sợi dây, cái sợi elastin đó, làm cho da của chúng ta được săn chắc hơn, đàn hồi hơn. And then of course the anti-spot amplifier. Và với cái tinh chất làm mờ đốm nâu, It has a spot targeting vitamin C technology. thì chúng ta sử dụng công nghệ spot targeting vitamin C. I don't think I have anything more to say other than. Tôi không biết là tôi không còn cái việc gì. Các anh chị có nhớ ví dụ của tôi không ạ? It prevents the overproduction of melanin. Điều này để giúp chúng ta ngăn chặn cái việc mà sản sinh quá nhiều melanin, cái công nghệ này. So as a final wrap up to this evening, Và đây là một cái phần tổng kết cho buổi tối ngày hôm nay. I'd like to capture, or I have captured a few bullet points for your consideration as important factors for you to remember. Và tôi muốn nhấn mạnh lại những cái điểm quan trọng để các anh chị có thể nhớ được. Our new personalized serum utilizes amplifiers that contain 60% higher percentage of those key performance indicating, or those key performing ingredients. Trong cái sản phẩm mới này của chúng ta, trong các cái lọ tinh chất chuyên sâu thì các thành phần hoạt chất tăng 60% so với những cái tinh chất hiện tại chúng ta đang có. This is a tremendous value to increase the probability of success and quick recovery. Để giúp cho chúng ta có thể có nâng cái hiệu quả của sản phẩm đối với những cái vấn đề của làn da.
Our 100% phyto-infused water contains 5 botanicals from Nutrilte. Và cái sản phẩm 100% dưỡng chất, nước dầu dưỡng chất của chúng ta chứa 5 cái thành phần thực vật tuyệt vời từ Nutrilte. And this is the greatest number of Nutrilte ingredients ever utilized in an Artistry product. Và đây là cái số lượng thực vật được dùng nhiều nhất từ trước đến nay trong công nghệ của Artistry. And our last slide, we just talked about the latest technology that's been utilized to give these benefits. Và ở cái slide vừa rồi tôi cũng đã nhấn mạnh lại từng cái công nghệ mới được ứng dụng trong từng loại tinh chất chuyên sâu. And during our talk, you heard that we brought back key ingredients from previous serums to help improve the performance of these amplifiers. Ngoài những cái công nghệ mới được ứng dụng thì chúng ta cũng sử dụng lại tất cả những cái tinh chất tối ưu cho từng vấn đề của da trong những cái sản phẩm cũ mà chúng ta đã từng có. And our power-infused technology packaging is the first to be brought to the beauty industry. Và đây là một trong những cái công nghệ Power Infuse mới nhất được đưa vào cái ngành làm đẹp. And they're designed to assure that we maintain the freshest mix of ingredients at their peak potency. Và với một cái thiết kế tối ưu nhất để tăng cường cái hiệu quả tối đa nhất của từng cái loại thành phần trong mỗi cái loại tinh chất. And in the end, we've been able to show how, by selecting up to 3 amplifiers, you are able to create 25 possible solutions. Và từ việc hòa trộn, phối trộn từ 1, 2 đến 3 tinh chất với nhau, chúng ta có thể tạo ra đến 25 giải pháp hiệu quả cho làn da của chúng ta. And so, therefore, you are able to determine what your top skin concern needs are. Và thông qua sự hiểu biết của mình, chúng ta sẽ tự quyết định xem là đâu là vấn đề mà chúng ta quan tâm nhất của làn da của mình. You are able to select the individual amplifiers to address your skincare needs. Và từ đó chúng ta có thể tự lựa chọn từng cái loại tinh chất để giúp giải quyết những cái vấn đề riêng của mình trong cái giải pháp của chúng ta. You can then mix them in your own home. Và hơn nữa chúng ta có thể tự chọn nó ở tại ngay căn phòng của chúng ta. You can create the freshest product possibly available. Và chúng ta có thể tạo ra một cách tốc độ nhanh nhất ra một cái sản phẩm phù hợp với chính mình. And you are the first in Vietnam that can do this. Và các anh chị chính là những người đầu tiên tại Việt Nam có thể làm được điều đó. So, I'd like to thank you for your attention tonight. Và tôi rất là cảm ơn cái sự chú ý lắng nghe của tất cả các anh chị trong buổi tối ngày hôm nay. You have been a wonderful audience. Các anh chị là những khán giả tuyệt vời nhất. And Vietnam remains one of my favorite places to help our ADOs. Và Việt Nam trở thành quốc gia mà yêu thích nhất của tôi để đến để